Mới nhất, Yemen cũng đã bắn rocket vào lãnh thổ của Israel. Cuộc chiến giữa Iran và Israel đang lan rộng tại Trung Đông như một vết dầu khó kiểm soát. Bản đồ Trung Đông giống như một bàn cờ lớn, nơi mỗi quốc gia là một quân cờ với vai trò riêng. Yemen nằm ở góc dưới cùng của bán đảo Ả Rập, phía nam của Ả Rập Xê Út, cạnh Oman. Và quan trọng nhất, nước này nằm ngay bên bờ biển Hồng Hải, hay còn gọi là Biển Đỏ. Và bên cạnh đó còn có cả vịnh Aden. Yemen không phải là quân xe, không phải là quân pháo, nhưng chắc chắn họ cũng không phải là quân tốt. Vị trí của Yemen nghe có vẻ xa xôi, nhưng vị trí này rất chiến lược. Tại sao ư? Vì đây là cửa ngõ vào kênh đào Suez. Kênh đào Suez thì đã quá nổi tiếng rồi. Đây là con đường hàng hải huyết mạch nối châu Á và châu Âu. Người ta chở những thứ gì qua đây? Hàng hóa, rất nhiều thứ khác và đặc biệt là hàng triệu thùng dầu mỏ đi qua đây. Yemen là một đất nước gần như là không có dầu mỏ, nhưng lại có một vị trí ảnh hưởng đến huyết mạch luân chuyển dầu mỏ của toàn cầu. Nói về Yemen thì họ không hào nhoáng như Dubai hay Qatar, những gì mà người ta hay nghĩ về thế giới Ả Rập. Đây là một trong những quốc gia nghèo nhất trên thế giới. Địa hình thì toàn sa mạc, núi đá. Địa hình cũng khá giống với những nước Ả Rập khác, nhưng vấn đề là tài nguyên của họ lại khan hiếm. Dân chúng khổ sở vì chiến tranh và đói nghèo. Trong khi đó, Israel, một quốc gia không hề giáp Yemen. Israel cách Yemen hơn 2.000 km về phía bắc, lại là một thế lực hoàn toàn khác. Israel nằm bên bờ đông của Địa Trung Hải với nền kinh tế công nghiệp cao, quân đội mạnh mẽ và hệ thống phòng không vòm sắt khét tiếng, có thể bắn hạ gần như mọi thứ trên bầu trời. Vậy tại sao một Yemen nhỏ bé lại dám gây sự với một gã khổng lồ quân sự như là Israel? Nếu bạn nghĩ Yemen và Israel có thù hằn từ thời cổ đại, từ thời xa xưa thì cũng không hẳn là như vậy. Trong lịch sử, hai nước này thường không có mâu thuẫn trực tiếp. Yemen từng là một trung tâm thương mại cổ đại, nơi mà những vương quốc như là vương quốc Seba, với nữ hoàng Seba huyền thoại mà bạn đã từng nghe hoặc đọc được ở đâu đó, từng làm mưa làm gió. Và ngày xưa thì nước này rất thịnh vượng hơn rất nhiều quốc gia xung quanh vì họ có vị trí chiến lược và các nước xung quanh lúc đó chưa biết khái niệm dầu mỏ là gì. Nhưng từ thế kỷ 20, Yemen đã rơi vào vòng xoáy của bất ổn. Đó là nội chiến, đó là thuộc địa và đó là chia rẽ. Trong khi đó, Israel ra đời vào năm 1948, ngay lập tức bị cuốn vào các cuộc chiến với những nước Ả Rập láng giềng như Ai Cập, Syria và Jordan. Yemen vì không có đường biên giới chung với Israel và cũng vì bận rộn với những công việc của mình nên không tham gia trực tiếp vào các cuộc chiến này. Nhưng mọi thứ đã thay đổi trong khoảng một thập kỷ trở lại đây. Cụ thể là từ năm 2014, khi một nhóm phiến quân ở Yemen gọi là Houthi đã nổi lên. Houthi là ai? Houthi là một nhóm thuộc nhánh Hồi giáo Shia xuất thân từ vùng núi phía bắc Yemen. Nói đến Hồi giáo Shia thì bạn đã cảm thấy quen hay chưa? Năm 2014, Houthi đã chiếm được thủ đô, lật đổ chính phủ được quốc tế công nhận và từ đó kiểm soát một phần của đất nước. Điều quan trọng là Houthi không hành động một mình. Họ được hỗ trợ bởi một quốc gia Hồi giáo Shia và đó chính là Iran, một ông lớn ở Trung Đông, kẻ thù không đội trời chung của Israel. Và từ đây thì xung đột bắt đầu nóng lên. Khi câu chuyện Israel-Palestine bùng nổ dữ dội vào cuối năm 2023 với các cuộc tấn công của Hamas và Israel và chiến dịch quân sự đáp trả của Israel ở Gaza, thì Houthi đã lập tức tuyên bố chúng tôi ủng hộ Palestine. Và họ không chỉ dừng lại ở lời nói. Từ cuối năm 2023, Houthi bắt đầu phóng tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái vào lãnh thổ Israel, nhắm vào những thành phố lớn, trong đó có Tel Aviv và thậm chí là cả sân bay Ben Gurion. Tính đến giữa năm 2025, Houthi đã thực hiện hơn 60 vụ tấn công, bao gồm cả những cuộc phối hợp với Iran như vụ phóng tên lửa vào khu vực Rafah vào giữa tháng 6. Dù phần lớn tên lửa bị Israel đánh chặn, nhưng hành động này cho thấy Houthi không hề ngán Israel. Israel tất nhiên họ không ngồi yên. Họ đáp trả bằng những cuộc không kích vào Yemen, nhắm vào bến cảng, sân bay và những cơ sở quân sự của Houthi. Những cuộc tấn công này không chỉ nhằm phá hủy vũ khí của Houthi mà còn là lời cảnh báo gửi đến Iran. Đừng đùa với chúng tôi, bởi vì Iran đang đứng phía sau. Nhưng Houthi vẫn không dừng lại. Họ tuyên bố sẽ tiếp tục tấn công cho đến khi nào Israel chấm dứt cuộc chiến ở Gaza. Vậy, điều gì khiến Houthi cứng như vậy? Câu trả lời nằm ở tôn giáo và ý thức hệ. Tôn giáo là một phần không thể tách rời trong câu chuyện này. Houthi theo Hồi giáo Shia, một nhánh nhỏ nhưng có ảnh hưởng mạnh tại Yemen. Trong khi đó, Israel là quốc gia có đa số dân số theo đạo Do Thái. Sự khác biệt tôn giáo này không phải là nguyên nhân trực tiếp, nhưng nó được khuếch đại bởi tư tưởng chống lại Israel, vốn rất phổ biến trong thế giới Hồi giáo, đặc biệt là các nhóm được Iran hậu thuẫn.
và Houthi xem xung đột ở Gaza như một tội ác với người Hồi giáo. Hàng chục nghìn người Palestine thiệt mạng, hàng triệu người phải rời bỏ nhà cửa. Những hình ảnh này được truyền thông khu vực lan truyền mạnh mẽ, khơi dậy sự phẫn nộ. Với tổ chức Houthi tại Yemen, tấn công Israel không chỉ là hành động chính trị mà còn là một phần của cuộc chiến để bảo vệ người Hồi giáo. Họ gọi Israel là kẻ thù chung và thề sẽ chiến đấu đến cùng. Nhưng một lần nữa, đừng quên vai trò của Iran. Iran là trung tâm của Hồi giáo Shia, là người đứng sau Houthi, đứng sau cả Hezbollah và các nhóm dân quân ở Iraq. Họ cung cấp cho Houthi tiền bạc, vũ khí và công nghệ tên lửa. Những quả tên lửa đạn đạo mà Houthi phóng vào Israel không phải là hàng cây nhà lá vườn mà là sản phẩm được Iran độ hoặc trực tiếp chuyển giao cho. Iran còn huấn luyện Houthi cách sử dụng máy bay không người lái và chiến thuật tấn công tầm xa. Mối quan hệ này là một phần của khái niệm được gọi là trục kháng chiến. Ngược lại, Israel với sự hỗ trợ từ Mỹ xem các hành động của Houthi như một phần của mối đe dọa lớn hơn với phía sau chính là Iran. Với Israel, phiến quân Hồi giáo tại Yemen không chỉ là một nhóm phiến quân bình thường mà là một phần của Tehran. Mỗi quả tên lửa từ Yemen là một lời thách thức trực tiếp từ Iran. Điều này giải thích tại sao Israel không ngần ngại không kích Yemen dù khoảng cách địa lý xa xôi và chi phí quân sự cũng không hề rẻ. Tôn giáo cũng ảnh hưởng đến cách Houthi kể câu chuyện cho người dân Yemen nghe. Trong một đất nước đang chìm vào nội chiến, đang chìm vào đói nghèo, đang chìm vào bệnh tật, thì Houthi cần một lý do để đoàn kết mọi người. Và lý do ở đây chính là Israel. Việc chống lại Israel trở thành một lá cờ để Houthi tập hợp sự ủng hộ của dân chúng Yemen. Họ truyền đạt rằng chúng ta đang chiến đấu vì Palestine, vì Hồi giáo, vì công lý. Điều này không chỉ giúp Houthi củng cố quyền lực trong nước, mà còn giúp họ được một số cộng đồng Hồi giáo trên thế giới ngưỡng mộ. Nhưng tất nhiên không phải ai cũng ủng hộ Houthi. Các nước Hồi giáo dòng Sunni như là Ả Rập Xê Út xem Houthi là kẻ thù. Ả Rập Xê Út dẫn đầu một liên minh chống Houthi và họ không hề vui khi Houthi lên mặt với Israel. Điều này cho thấy Trung Đông không chỉ chia rẽ giữa Hồi giáo và Do Thái mà còn chia rẽ giữa Sunni và Shia, giữa hai dòng lớn của Hồi giáo, giữa Iran và Ả Rập Xê Út, một bàn cờ rất phức tạp. Bây giờ là lúc chúng ta đã có thể tổng kết lại những lý do chính cho câu hỏi tại sao Yemen hay cụ thể là Houthi lại tấn công Israel. Và có 3 lý do chính như sau. Lý do đầu tiên, bởi vì đó là sự ủng hộ với Palestine. Houthi xem mình là người hùng của người Palestine. Xung đột ở Gaza với những hình ảnh đau thương là động lực lớn để họ hành động. Bằng cách tấn công Israel, Houthi không chỉ thể hiện sự đoàn kết với Palestine mà còn xây dựng hình ảnh của mình như một lực lượng kháng chiến trong khu vực. Với họ, mỗi quả tên lửa phóng đi là một thông điệp. Houthi và Yemen không sợ Israel và họ sẽ chiến đấu đến cùng vì công lý. Điều này cũng giúp Houthi ghi điểm trong mắt người dân Yemen và những cộng đồng Hồi giáo khác. Trong một đất nước bị chiến tranh tàn phá, việc đứng lên để chống lại kẻ thù bên ngoài như Israel là cách để Houthi củng cố tính chính danh của họ. Họ cũng muốn nói, chúng tôi không chỉ là một nhóm phiến quân mà là những người bảo vệ Hồi giáo. Lý do thứ hai, Yemen, cụ thể là Houthi, tấn công Israel bởi vì họ có Iran phía sau. Không có Iran thì Houthi khó lòng tấn công Israel. Iran cung cấp cho Houthi mọi thứ, tên lửa đạn đạo, máy bay không người lái, tiền bạc và huấn luyện. Những vũ khí này không chỉ giúp Houthi đối đầu với Israel mà còn đe dọa những tuyến hàng hải ở trên Biển Đỏ, nơi họ từng tấn công tàu chở hàng liên quan đến Israel. Và có một lý do thứ ba, lý do liên quan đến nội bộ Yemen. Yemen đang chìm trong nội chiến trong hơn một thập kỷ. Với Houthi đấu với chính phủ được quốc tế công nhận và liên minh do Ả Rập Xê Út dẫn đầu. Cuộc chiến này đã khiến hàng trăm nghìn người thiệt mạng, hàng triệu người mất nhà cửa. Trong bối cảnh đó, Houthi cần một kẻ thù chung để đánh lạc hướng sự chú ý các vấn đề trong nước. Israel là một mục tiêu hoàn hảo. Việc tấn công Israel không chỉ giúp Houthi đoàn kết người dân Yemen mà còn giúp họ trông như một lực lượng anh hùng để chống lại đế quốc. Điều này đặc biệt quan trọng khi Houthi đang bị cô lập quốc tế và đối mặt với những cuộc không kích từ Ả Rập Xê Út. Nói cách khác, tấn công Israel là một cú đánh chính trị giúp Houthi củng cố quyền lực trong nước. Nhưng dù là lý do nào đi chăng nữa, thì hậu quả lớn nhất vẫn là sự bất ổn ngày càng tăng ở khu vực Trung Đông. Những cuộc tấn công của Houthi vào tuyến hàng hải ở Biển Đỏ đe dọa thương mại toàn cầu, khiến giá dầu và hàng hóa tăng vọt. Trong khi đó, các cuộc không kích của Israel và Yemen chỉ làm cho người dân Yemen khổ sở hơn, đẩy họ vào vòng tay của Houthi gần hơn. Iran đứng sau hậu trường, tiếp tục đổ dầu vào lửa, trong khi Mỹ và Ả Rập Xê Út cũng không đứng ngoài cuộc. Câu chuyện về Yemen và Israel là một minh chứng cho sự phức tạp của Trung Đông. Đằng sau những quả tên lửa và những cuộc không kích là những câu chuyện có địa lý, có lịch sử, có tôn giáo, đan xen với tham vọng chính trị
và cả lòng trung thành. Houthi có thể không bao giờ đánh bại được Israel, nhưng họ đã thành công trong việc khiến cả thế giới phải chú ý đến mình. Israel với sức mạnh quân sự có thể tiếp tục áp đảo Houthi, nhưng cái giá phải trả là sự bất ổn kéo dài. Và ở giữa làn ranh đó, người dân Yemen và Palestine tiếp tục chịu đựng những hậu quả của một cuộc chiến mà họ không có quyền lựa chọn, và tất nhiên là cả người dân Israel nữa. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.